Nếu bạn đang đăng tải video đều đặn lên YouTube nhưng lượt xem vẫn rất ít, thậm chí là có xu hướng giảm, thì có thể bạn đang mắc một sai lầm cực kỳ nghiêm trọng. Cùng mình khám phá trong video ngày hôm nay nhé. Khi mà mới làm YouTube đều có một cái ngộ nhận rằng khi mà chúng ta cố gắng đăng tải video thường xuyên, consistently uploading lên trên nền tảng YouTube, mình sẽ luôn luôn có một cái niềm tin, một cái gì đó mạnh mẽ trong chính cái bản thân mình liền. Khi thì tôi đăng video nhiều như vậy thì chắc chắn là thuật toán YouTube sẽ ưu tiên cái video của tôi và sẽ ưu tiên đề xuất cái video của tôi cho người xem. Từ đó kênh của tôi sẽ có thêm nhiều lượt xem, nhiều lượt đăng ký và nhiều lượt tương tác, like, share, comment này kia. Nhưng mà sự thật thì sao các bạn? Sự thật nó không phải như vậy. Và sự thật là khi mà chúng ta đăng video thường xuyên, cái lên lịch ví dụ là một tuần 2 video, một tuần 3 video, tuần 4 video, tuần 5 video, và chúng ta đăng có thể là hàng tuần, hàng tháng, hàng năm, rất nhiều năm luôn. Nhưng mà thực tế sẽ không có view. Lý do là tại vì video chúng ta sẽ không tạo ra được giá trị gì cho người xem. Và cái này mình sẽ nói bằng một cái slide sau ha. Nhưng mà khi mà chúng ta đăng mà không có view như vậy thì chúng ta sẽ bị confused, chúng ta sẽ bị bối rối. Chúng ta sẽ suy nghĩ, tại sao mình làm sai đâu ta, mình đã thiếu bước nào ta, mà dẫn đến là cái video mình đang theo lịch rồi, mình đang rất đều rồi, đang cùng chủ đề rồi, nhưng mà hầu như không có lượt xem, thậm chí là lượt xem càng ngày nó càng giảm xuống luôn. Thì điều đó sẽ dẫn đến là mình có rơi vào trạng thái chán nản và hầu như là mình bỏ công việc làm YouTube luôn, và từ đó cái kênh mình nó cũng ngõm theo luôn ha. Đó là sự thật mà hầu như ai cũng sẽ phải trải qua. Vậy làm sao để chúng ta biết được cái lý do thật sự đằng sau là gì? Đây, lý do thật sự là khi mà chúng ta đăng cái video lên YouTube, chúng ta lên lịch, chúng ta đăng theo ngày, theo tháng, theo năm và rất nhiều năm như mình chia sẻ lúc này, mà video chúng ta không tạo được bất cứ giá trị. Giá trị ở đây có nghĩa là mình cung cấp được thông tin gì cho người xem có hứng thú với thông tin đó hay không, và cái video của mình có truyền động lực cho họ hay không, và cái khi mà họ xem video của mình xong họ có lấy gì được, họ xài cho cái cuộc sống, cho bản thân hoặc là cho kiến thức này kia của họ không. Đó, rất nhiều những cái giá trị giống như vậy. Ví dụ đi, mình làm một video về hướng dẫn tập cơ bụng làm sao 6 múi. Khi người ta tập theo bài tập của mình, người ta không được 6 múi thì người ta sẽ quay lại, người ta claim mình thôi, bất kể lý do là giống kiểu như vậy. Nghe thì có vẻ nó hơi kỳ cục, nhưng mà thực tế cái YouTube nó hoạt động giống như vậy đó. Video chúng ta mà không tạo ra giá trị ở trên cái mặt lý thuyết thôi là đã bị người xem đánh giá không tốt, thì từ đó video chúng ta sẽ được xem là một video kém chất lượng. Ở đây YouTube nha, YouTube sẽ thêm video chúng ta là một video kém chất lượng, và từ đó cái kênh của mình sẽ đi xuống. Đây chính là cái lý do thật sự của cái việc đăng tải thường xuyên. Có nghĩa là chúng ta tập trung vào số lượng mà quên mất cái chất lượng phía sau, cái giá trị phía sau, cho nên là cái kênh của mình càng ngày càng đi xuống. Vậy làm thế nào để chúng ta biết được những yếu tố nào mà quan trọng hơn cả cái việc mà đăng video thường xuyên? Thì ở đây mình chia sẻ cho các bạn cái tâm lý mà cái người xem, chúng ta là người làm YouTube, nhưng mà chúng ta cũng là người xem YouTube không? Người xem YouTube khi mà chúng ta xem một video, chúng ta sẽ có những cái tâm lý rất là thông thường nha, như thế này nè. Khi mà chúng ta lít vào cái trang chủ YouTube thì mình sẽ kéo xuống, mình cuộn xuống những cái video mình thích, đúng không? Mình sẽ dừng lại ở một cái video có cái thumbnail, có cái hình đại diện thu nhỏ rất là bắt mắt, hoặc là nó có cái gì đó nó thu hút, nó hấp dẫn mình á, mình sẽ ngừng lại trước cái hình đại diện đó khoảng 1 tới 3 giây. Sau đó mình sẽ bắt đầu mình chuyển qua mình đọc cái tiêu đề, và cái tiêu đề này nó lại gây kích thích, nó gây tò mò, nó khiến cho mình phải bấm vô cái video đó để mình coi. Thì đây chính là cái tâm lý thường gặp của cái người xem YouTube. Và khi mà hiểu được cái tâm lý này, chúng ta sẽ cần biết khai thác được cái điểm nào quan trọng để mà chúng ta tập trung phát triển vào cái video chúng ta, tập trung phát triển vào kênh chúng ta, tập trung mang lại giá trị cho người xem ha. Thì đầu tiên chính là cái ấn tượng ban đầu. Cái ấn tượng ban đầu này các bạn chú ý nè, khi mà người ta lít vào cái trang chủ, người ta coi, cái việc đầu tiên không phải là tiêu đề, mà cái việc đầu tiên chính là cái hình đại diện thu nhỏ. Và cái này bắt buộc là nó phải gây tò mò cho khán giả. Nếu mà cái mục đích của hình đại diện thu nhỏ không phải là gây tò mò cho khán giả, mà vì một mục đích khác, ví dụ như làm cho đủ hình đại diện, để đủ thông tin, cho có thông tin, hoặc là để cho có tiêu đề này kia, thì nó đang bị sai chức năng. Các bạn đang sử dụng sai chức năng của hình đại diện, thì dẫn đến cái tỷ lệ mà người ta ấn tượng cái video của mình ở những giây đầu tiên gần như là không có. Thì mình sẽ bị fail từ những bước ban đầu, mình sẽ thất bại những bước ban đầu ha. Cho nên mình phải xác định rõ cái mục đích, cái chức năng của cái hình đại diện thu nhỏ ở đây là gây tò mò cho khán giả, bring curiosity to audience. Ok ha. Rồi tiếp theo thì cái ấn tượng ban đầu này dựa của cái thumbnail này nó dựa trên 3 yếu tố. Ở đây thứ nhất là sự liên quan, thứ hai là màu sắc, và thứ ba là dữ liệu kích thích. Thì sự liên quan có nghĩa là
mình không cần phải để quá nhiều chữ trong cái hình đại diện thu nhỏ. Tuy nhiên nó phải có cái gì đó tương đồng đối với cái chủ đề mà chúng ta đang làm. Thứ hai là màu sắc nó phải có sự tương phản đối lập và nó tạo ra một cái gì đó bắt mắt, hấp dẫn đối với người xem. Và cuối cùng là mình phải có một cái con số, hoặc có thể không cần là một con số rõ ràng, nhưng mà phải có cái chữ gì đó mà gây kích thích, gây tò mò, và nó gây cho người xem là cái này nó hấp dẫn nè, cái này có gì đó mà mình nhất định phải xem nè. Thì ở đây mình sẽ ví dụ cho các bạn 4 hình thumbnail rất thành công trên kênh YouTube của mình. Hầu như những cái video này, cả 4 video này chứ không phải là hầu như, đều trên 10.000 lượt xem trong mỗi video. Đầu tiên bạn thấy nè, ở cái thumbnail đầu tiên, lượt xem 13, mở khóa mõm kênh của bạn đó, 13 lượt xem, cái xuống rồi cái từ là mở khóa mõm, nghe là thấy thích rồi đúng không? Đó, ở đây các bạn sẽ phân tích thử nè, đây là số 13 rất là lớn, và đây là lượt xem. Rồi có hai cái hình giống mũi tên chỉ xuống là đang bị lượt xem đang bị drop xuống, và cái chữ màu trắng trên nền màu đen, xám đen rất là nổi. Rồi cái hình thứ hai, cái này là cái video mà những cái cài đặt mà chúng ta phải làm sau khi tải lên. Thì cái này chỉ sau mỗi lần tải lên với cái gương mặt là ngạc nhiên, thì có nghĩa là ở đây biểu cảm là sau khi làm những cái này thì cái kênh của mình nó sẽ phát triển, kênh của mình nó sẽ sao đó, lượt xem bùng nổ gì đó. Rồi cái video này là bây giờ hoặc không bao giờ. Đó, dữ liệu ở đây là now or never, có nghĩa là làm liền, còn không là sẽ không bao giờ nó sẽ đạt kết quả được nữa. Biểu tượng YouTube và cái mặt mình là kiểu kênh kiệu một tí đó ha. Và cái tiếp theo, cái thumbnail cuối cùng là bạn sẽ bị cấm. Đây dữ liệu kích thích là bị cấm. Nếu mà làm những điều này là sẽ bị cấm nè, chỉ ở đây. Đó. Thì bạn thấy bốn cái thumbnail này nó đều gây kích thích mạnh cho người xem dựa trên ba cái yếu tố mình chia sẻ, sự liên quan đối với chủ đề mình đang làm. Cái thứ hai, màu sắc. Cái thứ ba, dữ liệu kích thích. Bạn phải đảm bảo tối thiểu 3 cái này trong cái thumbnail, tối thiểu nha. Còn nếu bạn có thêm những cái yếu tố hay nào nữa thì bạn có thể bỏ vô tùy, nhưng mà đây là kinh nghiệm của mình, và tối thiểu bạn phải có 3 cái này. Ok ha. Rồi tiếp theo, khi mà các bạn đã xong được cái thumbnail, cái điều các bạn cần lưu tâm kế tiếp là cái tiêu đề. Ở cái tiêu đề không phải mình đặt cho vui, tiêu đề mình phải có cái gì đó nó tạo ra giá trị mà nó gây thích, gây tò mò cho người xem. Thì ở đây để mà đạt được một cái tiêu đề mà có thể gây kích thích, gây tò mò cho người xem, các bạn phải dựa trên cái công thức được gọi là phương trình giá trị, value equation. Thì phương trình giá trị này có nghĩa như sau. Đầu tiên, ở phần tử số các bạn sẽ thấy kết quả mong muốn mình nhân với tỷ lệ phần trăm thành công, thì các bạn sẽ muốn là kết quả mong muốn nhiều nhất, cao nhất, bự nhất, tỷ lệ phần trăm thành công sẽ cao nhất 100%, 200%, 300% gì đó. Và ở cái mẫu số là thời gian thực hiện nhân với sự cố gắng bỏ ra. Thời gian thực hiện mình sẽ muốn là càng thấp càng tốt, sự cố gắng bỏ ra cũng càng thấp càng tốt. Thì khi đó cái tiêu đề của mình sẽ là một tiêu đề giá trị, tại vì là kết quả mong muốn và tỷ lệ phần trăm càng cao, trong khi đó thời gian thực hiện và sự cố gắng bỏ ra càng thấp, thì tiêu đề mình là một tiêu đề giá trị. Thì mình sẽ cung cấp cho bạn những cái ví dụ sau đây để bạn hiểu ha. Đây là những cái video, đây là cái video của mình đạt 136.000 lượt xem ở một thời điểm một năm trước nè. Nếu video của bạn có ít hơn 500 lượt xem, làm ngay 5 thứ này. Ở đây cái giá trị, cái kết quả mong muốn là 500 lượt xem, và làm ngay chỉ cần 5 thứ thôi là sẽ đạt được. Đây nè, kết quả mong muốn là nếu video mình muốn nhiều hơn 500 lượt xem á, thì chỉ cần làm 5 thứ. Đây các bạn thấy không? Rồi 14 việc bạn phải làm ngay sau khi đăng video YouTube. 14 việc bạn phải làm ngay sau khi đăng video YouTube để cho video YouTube có view, có lượt xem, có đăng ký, có tương tác. Đừng bao giờ làm những thứ này trên YouTube, bạn sẽ bị cấm. Đó, nó sẽ kết hợp hai cái này. Tiếp theo nè, tại sao đăng video lên YouTube có thể thay đổi cuộc đời bạn? Rất là gây tò mò, rất gây thích. Đặt ra một cái câu hỏi có thể nó không theo phương trình giá trị này, nhưng cái cuối cùng nó hướng đến vẫn là cái giá trị tiêu đề, cái tiêu đề giá trị và gây kích thích, gây tò mò cho người xem. Rồi tiếp theo nè, cài đặt ẩn mới này của YouTube đang làm giảm lượt xem của bạn. Đây, bạn thấy nè, cài đặt ẩn đang làm giảm lượt xem của bạn, và tắt cái này liền. Đấy, một cái rất kích thích. Cuối cùng, nếu bạn đang bị kẹt ở mức không view, hãy làm ngay điều này. Chỉ cần một điều này thôi là kênh của bạn sẽ đi được cái không view. Nói các bạn thấy tất cả những cái này đều có những cái con số nhất định để mà kích thích người xem, cả trong tiêu đề lẫn trong hình đại diện thu nhỏ. Thì đây là cái mà mình khuyên các bạn cần phải làm. Không phải cần làm một cái hình đao to búa lớn, chỉ cần tập trung đúng vào những cái yếu tố như thế này. Đó, đối với ấn tượng ban đầu về cái thumbnail là sự liên quan, màu sắc, dữ liệu kích thích, và đối với phương trình giá trị thì các bạn chỉ cần làm đúng cái này thôi. Giá trị càng cao và giá trị đạt được càng cao, trong khi thời gian và công sức bỏ ra càng thấp, thì người xem sẽ kích thích, tò mò và bấm vào video của mình. Ok ha. Rồi tiếp theo nè, đó là về cái
hình đại diện thu nhỏ về cái tiêu đề. Tiếp theo là khả năng giữ chân người xem. Đây là một chỉ số cực kỳ quan trọng, tại vì cái thumbnail, cái hình tiêu đề, cái thumbnail và cái tiêu đề là hai cái mà các bạn sẽ làm trước khi bạn đăng video, đúng không? Đây là sau khi chúng ta đăng video rồi, chúng ta sẽ coi những cái này, nhưng mà trước khi để mà chỉ số này nó cao, mình phải có những cái sự bước chuẩn bị để mình làm sao cho 10 giây đầu tiên là 80% người xem phải dừng lại cái video của mình, và trong 30 giây đầu tiên là 60%. Thì khi mà chúng ta làm mình sẽ không nói công thức cụ thể cho các bạn, tại vì là mỗi chủ đề nó sẽ có cái cách riêng của mỗi chủ đề đó để mà chúng ta làm cho người xem hứng thú lại với video. Cho nên để mà đưa ra một công thức mà dụng chung cho tất cả các chủ đề gần như là không thể. Cho nên ở đây mình chỉ đưa cái kết quả cuối cùng là 10 giây đầu tiên 80%, 30 giây đầu tiên 60%, và để các bạn tham chiếu đối với video các bạn. Nếu video các bạn đang chưa có đạt được mức này thì các bạn sẽ biết cần phải làm cái gì để mà kéo con số này lên. Ok ha. Thì đây mình sẽ có cho các bạn 6 cái ví dụ trên kênh YouTube của mình. Đây các bạn thấy ở video này, ở 8 giây đầu tiên là 81% và 30 giây đầu tiên là 66%. Tương tự ở đây cũng vậy, 81%, 66%, 83%, 66%. Đó, 5 tới 10 giây đầu tiên các bạn thấy là luôn luôn cao nhé, 8 trên 80%. Cái này cũng vậy, 85, 6, 87, 71, 85, 66. Thì tất cả những video này đều là những video trên 10.000 lượt xem hết. Và các bạn thấy trong 10 giây đầu tiên, 5 đến 10 giây đầu tiên, tỷ lệ giữ chân người xem luôn là 80%, và sau 30 giây luôn là trên 60%. Thì hai con số này chính là hai con số quyết định cái video chúng ta có thành công ở 30 giây đầu tiên hay không. Ok ha, đó là về cái ấn tượng ban đầu. Nhưng mặc dù khi chúng ta đã có được cái hình thumbnail là tò mò, hình thumbnail hấp dẫn, gây kích thích, tiêu đề tò mò để người xem bấm vô, chúng ta đã làm tốt được cái việc là giữ chân người xem trong 30 giây đầu tiên để mà người ta ở lại ta coi video của mình. Nhưng nếu mà cái video chúng ta không chất lượng thì tới đó là coi như hết. Khán giả chỉ coi 30 giây là người ta đi luôn. Cho nên là bạn phải giữ chân khán giả trong toàn bộ video. Thì đây chính là cái framework, cái mà mình muốn chia sẻ cho các bạn. Những cái nội dung mà các bạn sẽ phải gặp phải nếu mà video chúng ta không có tạo ra giá trị. Cái phần giữa video là mình phải tập trung vào chủ đề, không được đi lan man. Ví dụ các bạn nói về tập gym thì vô chỉ tập gym thôi, đừng có đáo vào chủ đề khác. Và thứ hai nội dung không được lặp lại, nhớ nha, nội dung không được lặp lại. Ví dụ bạn đã nói cái điều đó ở phần số 1 rồi thì phần số 2 bạn phải nói một cái mới hoàn toàn, chứ các bạn không dùng một cái góc nhìn khác và một cái ví dụ khác rồi bạn đá lại cái số 1 thì người xem sẽ bị chán. Và cái thứ ba là cái này, nội dung của bạn là phải hấp dẫn người xem. Hấp dẫn có nghĩa là phải cung cấp được cái giá trị và gây ra cái hiệu ứng gì đó khi mà người ta xem, hiệu ứng tâm lý, hiệu ứng thị giác hoặc là bất cứ thứ gì. Nếu mà không có gây được cái hiệu ứng đó thì cái video của bạn sẽ không hấp dẫn, và từ đó người xem rời đi. Và khi mà người ta rời đi nha, sau 30 giây người ta không xem nữa, mà nhiều video giống như vậy thì kênh của bạn video của bạn trước tiên là video của bạn sẽ được đánh giá là không có giá trị, và thứ hai là YouTube sẽ ngừng đề xuất kênh bạn. Đây là một cái rất là nguy hiểm, nên chú ý ha. Mình phải tập trung chủ đề nè, và nói không những cái gì không có lặp lại, nói là từ đầu tới cuối, những phân định những cái đầu mục nói rất là rõ ràng, và cuối cùng nội dung phải ghi ra một cái hiệu ứng tâm lý, hiệu ứng kích, tạo động lực này kia để mà những người xem người ta ở lại video và YouTube tiếp tục đề xuất video kênh của mình ha. Rồi, thì ở đây là cách mà YouTube, cái chỉ số mà mình nghĩ là rất nhiều người hầu như không có để ý. Đây mặc dù rất là quan trọng nha. Khi các bạn cứ hình dung này nè, YouTube nó là một cái nền tảng cố gắng giữ chân người xem ở lại nhiều nhất. Tại vì YouTube thì thực tế không có thu phí chúng ta. Ngoài gần đây thì chúng ta có YouTube Premium, lúc trước thì không có, nhưng mà hầu như chúng ta xem YouTube không phải trả bất kỳ đồng tiền nào ngoài tiền mạng ha. Cho nên YouTube sẽ muốn giữ chân người xem ở lại nền tảng lâu nhất có thể, và bằng cái cách là video chúng ta chất lượng, và chúng ta làm video, chúng ta đăng lên video chúng ta chất lượng, thì YouTube sẽ giữ chân được lại người xem. Và nếu mà video của bạn chất lượng mà giữ được chân được lại người xem tiếp video trên nền tảng YouTube, dù là video đó của bạn hay là của người khác, thì cái kênh của bạn sẽ được đánh giá là một cái kênh uy tín, một cái kênh chất lượng. Cho nên việc mà bạn làm cái video mà giúp cho người xem ở lại trên nền tảng lâu hơn chính là một điểm cộng để tăng cái thời gian xem liên tục của kênh bạn lên, gọi là session time. Cái điều này hầu như rất ít người ta để ý. Có thể người ta nói là người ta sẽ sợ một cái tâm lý là làm video về có thể kéo lượt xem cho đối thủ, kéo lượt xem cho ông hàng xóm, kéo lượt xem cho bạn mình, nó làm YouTube nó cạnh tranh với mình, nhưng mà thực tế không phải như vậy các bạn.
khi mà mình đã giúp người xem ở lại trên nền tảng YouTube thì cho dù cái video đó người ta xem của ai tiếp theo thì vẫn bắt đầu từ mình, đúng không? YouTube có ghi nhận dữ liệu đó và nó tên là Session Time cho nên là chú ý cái chỗ này nha. Ok. Rồi, thì khi mà chúng ta đã làm hết tất cả những cái ở trên rồi, chúng ta sẽ cần có một cái danh sách kiểm soát chất lượng lại. Tại vì dù là mình có chuẩn bị tới đâu thì các bạn thấy đây mình ghi rất là rõ rồi. Mục đích của việc kiểm soát chất lượng không phải là đảm bảo 100% video sẽ thành công. Đôi khi các bạn đã làm theo những cái bước này, bản thân mình cũng vậy, mình làm theo những cái bước này nhưng mà video đó đăng lên 500 view, 1000 view, 2000 view hết, flop luôn. Và có những video mình làm thiếu một vài bước trong đây nhưng mà lại lên 50.000 view, có nha. Rồi thậm chí là 100.000 view, 200.000 view vẫn có bình thường. Nhưng mục đích của việc này là mình kiểm soát chất lượng để đảm bảo rằng video không xảy ra những cái rủi ro. Ví dụ như là không được đề xuất, shadow ban, bị hạn chế hiển thị hoặc là thậm chí bị cấm, bị ban luôn ở cái mức thấp nhất. Mình kiểm soát những rủi ro đó, và nếu có rủi ro thì mình biết cái rủi ro đó ở đâu, mình khoanh vùng để mình tiến hành xử lý dựa trên những cái checklist này. Ok ha, mình phải nắm rõ cái mục đích của việc kiểm soát chất lượng nha, chứ không phải tới đây đánh dấu X vô là xong là video tự động sẽ có view, không có nha các bạn. Nó còn phải phụ thuộc rất nhiều vào thuật toán của nền tảng và cái chất lượng video của mình đưa ra nữa. Thì các bạn sẽ trả lời cho mình 4 câu hỏi dưới đây. Một, video này dành cho ai? Trả lời vô. Chủ đề này thật sự có nhu cầu hay không? Mình làm một cái video rất hay nhưng mà cái đối tượng khán giả người xem quá nhỏ mà không ai quan tâm thì chỗ này cũng không ổn ha. Một người lạ nha, cái này mình viết lộn, một người lạ có thể dừng lại xem tiêu đề và hình thumbnail hay không? Ví dụ bạn tưởng tượng đi, một video bạn đăng trên YouTube, mình là một cái người bất ơ nào đó ở cái chỗ nào đó, mình lướt trúng video của bạn, mình có ngừng lại mình xem video của bạn hay không? Hãy thử đặt mình vào tình huống đó xem, nếu mà có thì đánh dấu X, còn không thì bạn phải làm lại cái hình thumbnail và đặt lại tiêu đề. Ok ha. Rồi tiếp theo, đây là cái mấu chốt nè. Cái video của bạn có cái điểm gì độc đáo, đặc biệt mà những cái kênh không có, để người ta bắt buộc ta phải xem cái video của kênh bạn. Chỗ này quan trọng nha, chỗ này cực kỳ quan trọng nè. Nhiều ông làm mà xong rồi trả lời câu này là không biết thì là không được. Cái chỗ này chính là cái điểm mà cạnh tranh, cái điểm ăn tiền của mình. Cho nên tụ chung lại tất cả những cái này, tất cả những cái như là những yếu tố như là ấn tượng ban đầu nè, rồi cái phương trình giá trị nè, rồi khả năng giữ chân người xem nè, rồi cái thời gian xem liên tục nè, và cuối cùng là danh sách kiểm soát chất lượng. Đó là những cái đầu mục mà mình làm để mà có thể giúp cái video chúng ta hạn chế những cái rủi ro ở mức tối đa ha. Thì xảy ra rủi ro ở mức tối đa và biết cần phải làm gì nếu xảy ra rủi ro, chứ không đảm bảo video chúng ta sẽ thành công. Cho nên các bạn hãy lưu lại những cái mục này và áp dụng trong video tiếp theo của các bạn nhé. Rồi, thì đó là toàn bộ chia sẻ của mình. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng quên để làm like, một share cũng như subscribe channel chúng mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.